trắng em đềm trong sáng. Ngồi kể bên em tay ôm cái đường chìm, anh khẽ rung lên cung đàn, hòa theo tiếng hát ngọt ngào của em mà lòng anh thầm mong một ngày nào đó cuộc tình của đôi ta sẽ hòa điệu nhịp nhàng như tiếng hát giới. Nhạc đâu? Nhạc đâu? No, no! Đón chào, đứng
nhạc đâu. Nhạc này. Tại hội giới trẻ thế giới Trung Quốc.